Ai già mà đi câu con, đi câu con chó nha. Bắt được con chó à, đi câu con chó. Đâu rồi, chết cha dướng rồi. Trời ơi, đứng đây chơi mà gặp nó quấn 3-4 vòng nó đứng rồi đó. Thả dây dài câu con chó mà đặt xuống không có đi lên được.